Hello các bạn, mình là Otaku dài mét 2 đây. Đây là video đầu tay của mình, có gì sai sót mong các bạn thông cảm và bỏ qua cho. Mở đầu câu chuyện, cảnh sát đang truy đuổi một Kanchakter mang năng lực điều khiển trọng trường, thì Lee đã tìm thấy hắn trước một bước để hỏi một thứ gì đó mà Ad không biết, và rồi không có sau đó nữa. Được biết mọi người đang ở trong thành phố Tokyo được bao bọc bởi một bức tường ngăn cách họ với thế giới bên ngoài, do một biến cố xảy ra vào 10 năm trước. Con Actor là những người mang siêu năng lực, họ không có cảm xúc, để sở hữu nó họ phải đổi lấy một thứ quan trọng của mình. Sáng hôm sau khi đang đi thuê nhà thì Lee được bà chủ nhờ sửa TV hộ, do đã like và subscribe cho Otaku dài mét 2 nên chỉ bằng một cú chạm nhẹ là TV hoạt động bình thường. Nhận phòng, cậu gặp một cô gái tên Hara. Tối đó trong lúc làm thì cô đã được hai anh chàng cảnh sát đuổi theo, trong lúc chạy trốn thì gặp Lee đang ngắm sao. Biết Hara bị truy đuổi, Lee đưa cô vào gốc cây, và hôn một cách không thể nào thắm thiết hơn để giúp cô, đấy men chính nó phải thế chứ không như ai kia. Trong lúc chạy trốn, Lee đã bị một Kanchakter mang năng lực không gian đẩy xuống đường ray. Hara thì cũng bị bắt ngay sau đó. Tỉnh dậy, Hara thấy mình ở trong phòng cùng ba tên đàn ông khác, và họ đã cho cô biết bạn của cô là tên đầu video ấy, đã bị giết. Mở cửa trong vô vọng thì đột nhiên bằng sức mạnh của niềm tin cánh cửa đã được mở. Có thể là do cô đã like và subscribe cho Otaku dài mét 2 cũng lên. Chạy trong cơn mưa cô gặp Lee và rồi đêm đó họ đã nằm nói chuyện với nhau, rất nhiều. Hôm sau trong lúc ngồi ăn cùng nhau thì cả hai bị hai tên lạ mặt đuổi theo, chạy vào trong bếp, núp sau tủ, bị bắn tới tấp. Lee ném gói bột làm hai tên bị giảm tầm nhìn. Tên Kanchakter da đen đã dùng năng lực làm nổ túi gạo khiến hai đầu bếp hy sinh, còn Lee và Hara đi cửa sau và thoát được. Sáng hôm sau, Lee và Hara đã lấy được thử mà Lee tìm ở đầu video. Bằng năng lực của mình, Lee đã làm Hara quên đi mọi thứ, và cậu đã đi khỏi đó để lại Hara một mình. Thực ra cậu đã bị theo dõi, đến bãi đỗ xe họ trao nhau những cú đánh đầy tình người. Bằng sức mạnh của mình cậu đã hạ gục được hai tên còn lại chạy không được bao xa và gặp lại Lee. Cảnh sát đã tìm thấy xác hắn dưới sông. Những năm trước ở ngoài bức tường một nhóm nghiên cứu đã bị giết bởi một thứ gì đó, chỉ còn một người sống sót. Trở về ông mang theo hai hạt giống cây mà mình cũng không biết cây gì. Trong lúc đợi tàu, một cô bé đột nhiên bị mất ý thức, cô đốt đống sách gần đó và bị nhà trường bắt gọi bố mẹ, sau đó cô đã được bố bảo lãnh. Trong xe họ cãi nhau, cô đã chạy khỏi xe, chiều gặp lại nam chính, cô đã được anh dẫn đi chơi ở công viên và đi ăn. Một lúc sau họ lại bị truy đuổi bởi một nhóm người, cô gái đã bị bắt ngay sau đó. Trong lúc nói chuyện với ông tiến sĩ, Lee đã biết được một hạt giống lần trước ông lấy về được cấy vào tay cô bé nhằm ức chế sức mạnh Kanchakter, còn một hạt ông cấy vào chậu, nhưng nó cũng đã bị chết khi chưa kịp ra hạt nào. Trong căn nhà hoang, cô bé đã bị mất đi ý thức giống như một đứa trẻ. Lee đã đến sau khi hạ được hai tên thì cậu bị bao vây bởi hai Kanchakter, cùng lúc đó bố của cô bé cũng đã đến. Chúng đòi mẫu vật nghiên cứu nhưng cái cây đã bị chết. Ông tiến sĩ đã bị vẩy nến và hy sinh ngay sau đó. Trong lúc tức giận, cô bé đã bộc phát sức mạnh. Cô đã giết hết những tên đó để trả thù cho ba của mình. Lúc cảnh sát đến đã không còn thấy Lee và cô gái đó nữa, chỉ còn những người đã mất. Một Kanchakter mang tên Havok đã bị cảnh sát bắt. Trong lúc bị áp giải, cảnh sát đã bị chặn bởi Lee, cậu được gọi với cái tên Tử Thần Đen. Trong lúc bị bao vây bởi hai Kanchakter, một người mang năng lực điều khiển mưa, người còn lại người kia năng lực đóng băng, nhưng bằng sức mạnh của mình cậu đã câu giờ thành công cho đồng đội của giải cứu Havok. Lee dẫn cô ta đến gần cánh cổng, với mục đích giúp cô khôi phục trí nhớ để tìm em gái của mình. Cả hai đã bị hai Kanchakter hồi nãy đuổi theo. Havok đã bị đâm bởi mũi tên băng và chết ngay sau đó. Lee đã quay lại đối đầu với hắn. Hắn ném phi tiêu băng vào cậu bé được, nhưng lại bị giữ chân bởi hắn. Đột nhiên có người ném bom nên Lee đã chạy thoát được. Misaki, một nữ cảnh sát, sắp được bổ nhiệm chức vị cục trưởng sau khi ăn tối cùng bố mình. Cô gặp lại người bạn thân Alice nhưng không có Linh. Hôm nay là sinh nhật cô ấy nên Misaki được mời vào dự. Trong bữa tiệc cô gặp lại Saito, một đồng nghiệp, và Lee cũng xuất hiện ở đó với vai trò phục vụ. Cảnh quay chuyển đến phòng bảo vệ, không còn ai sống sót. Trong lúc theo dõi, Misaki được Alice mời đi xem hoa đá. Chúng được lấy từ ngoài cánh cổng. Những loài ong hút mật hoa này có thể làm xoa dịu mọi cơn đau trên cơ thể, và tăng sức mạnh như kiểu sơn súng ý. Cùng thời điểm đó, ngụy vệ sĩ của Alice đang cười một cách tự ái, hắn cắt tay của mình, máu chảy ra ròng rọc, hất vào ai người đó phải chết.
Cùng lúc đó Misaki đang bị Alice dí súng đuổi theo thì bất ngờ gặp Lee. Cả hai chạy vào cầu thang máy và trốn trong nhà vệ sinh. Cùng lúc đó, ở ngoài không gian cảnh sát đã xác định được một can tractor đang hoạt động trong tòa nhà. Để thoát khỏi đó họ đã để Misaki trong xe thức ăn, còn Lee quay lại nơi chăm sóc hoa đá. Anh đã đối mặt với Ngụy. Hắn là can tractor mang năng lực tan biến mọi thứ khi máu của hắn chạm vào. Bị thương cậu chạy ra ngoài ban công ném vũ khí vào hắn nhưng nó đã bị trượt, rồi cậu bị rơi xuống. Cùng lúc đó Misaki cùng Saito đã bị phát hiện. Qua đoạn hội thoại được biết Alice là con của Vương Thiệu Dương, ông trùm thần Long Đường, một tổ chức tội phạm khét tiếng là cái ông bị chết nãy đấy. Đột nhiên Alice bị người vệ sĩ phản bội, hắn dùng sức mạnh làm cô mất bụng, và chết ngay sau đó. Trong lúc nguy cấp Lee xuất hiện, cậu sử dụng sức mạnh dòng điện làm Ngụy ngất đi. Sau đó anh cầm phiến đá chạy thoát. Nhiệm vụ hoàn thành. Hôm sau cậu nhận được nhiệm vụ mới là lấy lại mảnh thiên thạch, một mẫu vật giấu bên trong cánh cổng, và mang nó ra ngoài. Hóa thân thành nhân viên nhà máy ở đó, cậu điều khiển chiếc xe camera để quan sát bên ngoài cánh cổng. Đột nhiên hình ảnh em của cậu hiện ra một khu vực bừng sáng, đó là mảnh thiên thạch. Một trường hợp khẩn cấp đã xảy ra, một đội khảo sát đã gặp nạn. Trong khi tìm kiếm mảnh thiên thạch, chỉ có Nick an toàn trở về. Tối đó Nick đi đến một căn biệt thự bỏ hoang, và bị cảnh sát phát hiện, thì ra ông là một can tractor điều khiển dòng điện giống nam chính, thế nên cảnh sát đã bị hạ gục. Chứng kiến cảnh đó Lee dùng võ mồm với hắn. Họ trao đổi chiêu thức, cả hai văng ra xa. Nick chạy đi, Lee đuổi theo. Đột nhiên, bằng sức mạnh của mảnh thiên thạch, người em Lee xuất hiện làm cậu bị ảo giác. Tiến đến Nick dùng súng bắn Lee, đạn chưa kịp bay tới thì cả hai đã bị đưa đến một mộng cảnh. Ở đó Nick biến thành một đứa trẻ, và cùng em gái ngồi lên tên lửa bay lên bầu trời. Tỉnh lại xung quanh biến thành một khoảng đất trống, Lee cầm mảnh thiên thạch thoát khỏi đó. Nhiệm vụ đã được hoàn thành. Căn phòng nhỏ đó chứa những con người điều khiển các bóng ma để quan sát mọi thứ ở thành phố. Đột nhiên tất cả các bóng ma đã bị một can tractor có khả năng bắt giữ bóng ma bắt. Đồng đội nam chính đang điều khiển bóng ma theo dõi thì bị, và phát hiện cô bị bắt ngay sau đó. Mất bóng ma của mình, bị mất trí nhớ, cô bị dụ bởi chính bóng ma của mình. Gặp lại tên can tractor từ hôm qua trong lúc nguy cấp, Lee xuất hiện. Đột nhiên một can tractor mang năng lực điều khiển âm thanh xuất hiện, làm cho tòa nhà xây dựng bên cạnh đổ xuống. Được người thầy cũ cứu, còn Lee và hai tên can tractor đã rời khỏi đó. Mất dấu Lee đã được trách mắng và cấp trên bắt anh phải giải quyết cô ấy. Họ đã gặp lại nhau ở một căn nhà hoang. Đột nhiên bằng sức mạnh của một can tractor đã khiến cả tòa nhà sụp đổ. Lee tiếp cận nhưng bị âm thanh làm gục xuống, nhưng rồi bằng năng lực của mình Lee đã dùng dây thép móc vào cổ của và cô ta cũng đã bị hạ gục ngay sau đó. Còn người đồng bọn cũng đã bị chị ông chú đồng đội nam chính hạ gục. Trước khi chết tất cả các bóng ma hắn bắt được giải phóng, được cứu có trở về với cuộc sống bình thường, làm công việc Google Maps giúp cho Lee. Trong một lần mua đồ về, Lee gặp được hai bà chị đứng trước nhà, mục đích của họ đã lan truyền và mời cậu vào cộng đồng ghét, giáo phái tôn thờ cánh cổng. Sau đó cậu cũng nhận được nhiệm vụ là xâm nhập vào đó, và làm cho ăn mơ thủ lĩnh giáo phái này biến mất. Cô gái trong ảnh là người đồng đội tiếp theo của cậu. Trên màn ảnh là người được gọi là thánh nữ. Cô chỉ xuất hiện một năm một lần, trong phòng xưng tội cậu đã gặp người đồng đội của mình. Cô tiết lộ bộ bên dưới điện chỉnh có một gian phòng nhỏ mà chỉ thánh nữ và các tín đồ mới được vào. Chiếc USB này sẽ cho Lee biết được vị trí đó. Vào ngày kia thánh nữ sẽ xuất hiện ở đó, lúc đó cô gái sẽ đối phó thánh nữ, còn nam chính xử những tên còn lại. Được biết thánh nữ là một can tractor mang năng lực biến hình. Một nhóm người đã đi vào một căn hầm, đó là nơi thánh nữ cùng đồng bọn của họp. Quay sang nhìn bóng ma sau tên tóc đỏ, cô bị phát hiện là can tractor. Trong lúc gần bị tên tóc đỏ xử, thì căn hầm đột nhiên bị mất điện. Lee lao xuống bóp cổ thánh nữ nhưng cô ta đã được cứu bởi tên can tractor tóc đỏ, nên Lee đánh chạy trốn. Chỉ một lúc sau cậu và ông lão đột nhập vào căn cứ của địch đến phòng giam cứu Misaki. Họ đã cứu được cô trong lúc chạy thoát. Lee đối mặt với can tractor tóc đỏ, cậu đã được mời gia nhập vào tổ chức của hắn. Nhưng đáp lại Lee phi dao vào hắn để thay cho lời từ chối. Chạy thoát đến một căn nhà đổ nát, cậu đã được một bà lão gọi xuống căn hầm. Đó là thánh nữ và đây là hình dạng thật của bà ta, bởi lão hóa chính là điều kiện để dùng sức mạnh của mình. Can tractor không phải con người và để giải thoát khỏi nó thánh nữ đã dựng ghét. Trong một hồi giảng đạo lý thì đáp lại, nói can tractor không có trái tim, không biết mặc cảm tội lỗi, không biết mơ. Có sức mạnh là điểm khác nhất giữa can tractor với con người.
bà đã lại dùng sức mạnh mình biến thành một cô gái trẻ để giáo huấn Lee, và đó là lần cuối cùng bà dùng nó. Trở về căn cứ, trong lúc do dự khi thực hiện nhiệm vụ giết Kisaki, ông già đã nhờ Lee giết cả hai, nhưng nhớ lại những lần ông đã giúp mình, Lee đã tha cho họ, và bảo họ trốn khỏi tổ chức. Tàu sẽ cập bến trong 30 phút nữa. Đột nhiên Kisako chạy vòng ra sau nhà lao, vào chiếc xe tải, và chết ngay sau đó. Hẳn cô đã biết tổ chức bắt đầu hành động, vì người yêu cô đã đi đến một quyết định này. Trong một phòng thí nghiệm, giáo sư Soder bị bắt, bởi khi một cô gái Kanchakter mang năng lực dịch chuyển tức thời nhưng mà chỉ dịch chuyển cơ thể, chứ không quần áo, thế nó mới hay. Cùng lúc đó Lee đã nhờ chú mèo ném bom khói vào đại sứ quán, còn anh dùng dây leo vào trong. Dưới sự hướng dẫn của anh men sang trái, men theo cạnh tường vào được trong tòa nhà đại sứ quán. Anh đặt bom định rời đi nhưng đột nhiên đi bị bắt gặp bởi Ngụy, hắn lao đến hất máu vào Lee, anh né được, Lee đảo ngược 180 độ đá hắn và hắn cũng né được. Trong lúc gây cấn, một Kanchakter trần truồng đấy đã mang Ngụy chạy thoát cả hai dịch chuyển, đến chỗ giáo sư Schroeder, thì gặp được November 11 và cô cùng đã đưa hắn cùng giáo sư để một nơi khác. Trên cây, chú mèo đồng đội nam chính đã bị một cô gái tóc xanh bắt đi. Trong căn phòng, November hỏi cô gái tóc xanh, hay còn gọi là Amber, về mục đích của tổ chức. Giáo sư được dẫn vào trong, ông đã tiết lộ nghiên cứu của ông, nếu thành công có thể xóa bỏ toàn bộ con ếch tơ trên trái đất, mặc dù nó lại thất bại ở Nam Mỹ. Vậy ông là người đã phá Heaven Gate? Chú mèo hỏi. Ông nói không phải ông, mà trước khi ông thực hiện, thì có một luồng sáng lại phát ra ngay sau đó. Một vùng bán kính 1.500 km vuông của Heaven Gate đã trở thành một vùng lãnh thổ độc lập không thể đến gần. Amber cũng định sẽ tiến hành lại một lần nước ở Tokyo, nếu không tất cả Kanchakter sẽ biến mất. November nghi ngờ khả năng biết trước được tương lai của Amber, cô nói khi ra khỏi tòa nhà ảnh sẽ chết. Để cứu bạn, Lee đã leo lên nhà từ đường dây thang máy, lên trên cậu đã gặp chú mèo bên kia hành lang định sang, nhưng cậu đã bị ngăn lại bởi Ngụy. Hắn hất máu vào cậu né được xuống dưới, cậu bị bao vây bởi hai Kanchakter. Dịch chuyển đến chỗ Lee trong trạng thái không có gì che thân nhưng đã bị Lee đánh, né được. Thật ra sau lần này tôi thấy hơi nghi ngờ độ nam tính của Lee đó he. Đột nhiên Amber xuất hiện, anh dùng dây leo lên chỗ nắm đầu cô ta, anh hỏi rốt cuộc cô đã làm gì, hãy hỏi chú mèo, cô trả lời. Trong cơn tức giận anh phát ra một luồng ánh sáng bao trùm cả tòa nhà. Đột nhiên giọng nói em gái xuất hiện trong đầu khiến anh gục xuống. Amber cùng đồng bọn đã thoát, còn Lee bị chĩa súng bởi Misaki. Đột nhiên có người đã bắn pháo sáng giúp anh thoát được. Giáo sư sau khi chứng kiến vụ việc đã biết được nguyên nhân Nam Mỹ bị diệt vong, tất cả là do sức mạnh của Lee. Một vài năm trước, hàng loạt các cuộc chiến đã xảy ra ở Nam Mỹ, có thể coi là chiến tranh thế giới, và trong những cuộc chiến này rất nhiều Kanchakter đã được sử dụng làm vũ khí. Lee và Amber là một trong số đó, và cậu được gọi với biệt danh Tử Thần Đen. Khi đó, cậu vẫn chưa phải là Kanchakter. Sau khi ra ngoài, November 11 đã biết được mục đích của tổ chức là lợi dụng anh trong việc giết các Kanchakter khác. Biết chuyện, anh đã dùng sức mạnh giết hết những người cầm đầu. Lang thang dưới đường với người đầy vết thương, anh đã chết đúng như lời Amber. Cuộc chiến đã bắt đầu. Amber cùng đồng bọn cô ta sẽ đưa đan vào trong cánh cổng và phá hủy máy gia tốc phân tử. Cảnh sát của nó là vụ nổ Tokyo. Họ đã có cách ngăn vụ nổ đó lại bằng cách phá hủy Saturn System, thứ bên trong bức tường. Vào ngày 45 của chu kỳ đen mặt trời cực đại, cánh cổng sẽ chuyển sang trạng thái cực đại. Trạng thái này sẽ kéo dài 30 phút. Nếu dùng máy gia tốc Saturn Zinc để phóng những phân tử anti-gate vào trong Hellgate, tại cùng thời điểm cánh cổng sẽ biến mất, và Lee cũng chỉ có thể thực hiện vụ nổ ở Tokyo trong 30 phút này. Cuộc chiến quyết định giữa con người và Kanchakter sẽ được quyết định trong 30 phút ngắn ngủi đó. Chỉ còn 5 giờ 27 phút nữa. Cùng lúc đó, đội đặc nhiệm đã đụng độ một vài Kanchakter. Lee đã được Ngụy dẫn đến chỗ Amber. Một Kanchakter dùng bóng rổ ném vào xe bọc thép, bằng sức mạnh của mình chiếc xe đã biến mất. Đội đặc nhiệm đã đáp trả bằng đạn pháo. Dẫn Lee đến đường cụt. Ngụy làm phản Amber, hắn quay lại hất máu vào Lee, nhưng anh né được. Máu đến đâu đổ nát, đến đấy núp sau những thứ đổ nát. Dùng dây móc lên trần phi dao vào hắn khiến hắn bị trọng thương. Trước khi chết, hắn đã dùng sức mạnh của mình làm vỡ bức tường mở đường cho Lee. Cùng lúc đó, ông già đã bị tổ chức truy sát. Ông đã dùng bom để kết thúc cuộc đời của mình. Cùng lúc đó, tên Kanchakter tóc đỏ và kín đáo đã đến chỗ cỗ máy, hắn phá hủy thành công máy gia tốc. Định rời đi nhưng bị ngăn lại
Bởi một can tractor điều khiển lửa khiến anh chết còn ả kín đáo chạy thoát thành công. Vui mừng không được bao lâu họ đã nhận ra cỗ máy vừa rồi chỉ là mồi nhử, còn một cỗ máy nữa đang được giấu kín. Lee cùng In tiến sau vào trong cảnh cổng gặp được Amber. Cô đã bị teo nhỏ do đó là giao ước của cô khi dùng sức mạnh. Trong lúc nói chuyện Lee đã biết được sự thật Amber, và Pye gái của Lee đã chống lại tổ chức khi họ còn ở Nam Mỹ, vì muốn bảo vệ anh trai Pye đã giấu đi sự thật này. Cùng lúc đó máy bắn tia hội tụ đã sẵn sàng 180 giây cho đến khi nạp đầy. Cầm trong tay mảnh thiên thạch cô đưa nó cho Lee để cậu ngăn chặn vụ nổ. Trong lúc do dự súng đã khai hỏa nó bắn ra một luồng sáng trắng bao trùm toàn thành phố. Lee tỉnh dậy trong mộng cảnh gặp lại một số can tractor đã chết, đồng đội và em gái của cậu. Bằng sức mạnh tình bạn các kiểu đã đưa ra quyết định, một quyết định tốt cho hai bên con người và can tractor sẽ không ai phải chết cả. Quay trở về với thực tại trong cơn lốc cậu được In kéo ra, tỉnh dậy bằng sức mạnh của mình. Amber đã giúp anh quay trở lại thời gian trước khi vụ nổ xảy ra. Xuất hiện trong camera là Lee, anh đã dùng sức mạnh khiến tất cả mọi người bị bao trùm, bởi ánh sáng xanh vụ nổ đã không thể diễn ra. Thất bại tên chỉ huy đã bị bộ trưởng bắn chết, hắn đã nói toàn bộ âm mưu của mình và tổ chức của Lee. Tất cả đã bị Misaki ghi âm lại. Tức giận hắn định giết cô trong thế ngàn cân Lee xuất hiện quấn dây vào tay hắn khiến hắn buông tay lao, đến áp sát anh dùng sức mạnh của mình làm hắn ngất đi, rồi rời khỏi đó. Bức tường đã bị sụp đổ. Sau biến cố đó cuộc sống của mọi người quay trở lại bình thường. Những vụ án liên quan đến can tractor có phần gia tăng, mọi người cũng đã nhận ra sự hiện diện của can tractor. Các bạn tưởng đến đây là hết rồi đúng không? Tập cuối, Ô lão tự sát trước đó vẫn còn sống, họ vẫn sẽ làm cho tổ chức này. Một vật phẩm đã bị chôn dưới gốc cây kèm theo đó là một mã số. Đào nó lên là nhiệm vụ tiếp theo của Lee. Dưới gốc đào, vừa đào được nó lên thì bị một can tractor hất ra xa, hắn dùng sức mạnh dịch chuyển đến chỗ cô gái đi dạo. Trần Truồng tưởng được chứng kiến cảnh trong mấy bộ con mèo đen, nhưng không, hắn chỉ đến lấy vật phẩm. Sợ mã số bị lỗ hắn định giết cô gái, nhưng Lee đã đến anh phi dao vào gáy khiến hắn gục xuống, cô gái được cứu, từ đó cô đã cảm nắng Lee. Còn con mèo thì mang vật phẩm về, trên đường về đột nhiên một con mèo trắng lao đến khiến lọ vật phẩm rơi xuống sông. Còn cô gái do đã yêu Lee, cô viết lên một bộ truyện ngắn, trong lúc ăn Lee đã bị cô gái nhận ra Lee. Theo anh cô đến gần khu trọ Lee, nhưng lần nào cũng vậy cô chỉ bắt gặp anh da đen. Biết mình bị theo dõi, Lee đã đứng trước mặt cô được cảnh sát Misaki kéo vào trong xe chạy đi, nhưng bị Lee phi dao vào vỏ bánh khiến nó bị nổ. Xe quay vài vòng họ đành dẫn nhau vào công trường gần đó. Lee quấn dây vào cổ Saito, Misaki đã dùng súng bắn đứt dây và khiến mặt nạ Lee bị vỡ. Trong lúc nhìn nhau chú mèo đã mang vật phẩm đến định đưa cho Lee, nhưng bị con mèo trắng khát tỉnh lao đến khiến nó bị vỡ tỏa ra khói hồng. Misaki Saito, cô gái bị ngất sau đó. Sáng hôm sau tỉnh lại không ai còn nhớ gì cả, và bệnh dị ứng của cô gái đã bị chữa khỏi. Được biết vật phẩm đó là thuốc chữa dị ứng, nhưng nó có một tác dụng phụ, đó là người hít vào sẽ bị mất một phần nhỏ ký ức. Còn da đen cầm hoa đợi cô gái trong vô vọng. Đây là phần cuối của bộ phim này rồi, nếu thấy hay